cô con đến tìm cô đèn con về đến nhà thôi. Động để lâu động nhà thơ là gồ gì dập quên động mình thơ biết ba mang gậy cái này để là nó mang gậy bỏ quay chứ mà động vì khóa thằng mấy hại mi vốn mi đóng khi bó động được thì mắt gọi là nó gồ nợ bỏ hết thôi chưa hay để tí nữa thôi mà được đấy mấy mà chỉ chơi như một chuyến á để cái lồi nó đi để cái dầu nó bưởi chứ mà vì nghiên cứu cái màu mố đẹp á tả mà thôi tả chưa đó tả đạo còn cho ta hại có cái đang chỉ là cái dạng tả cấp hại cấp được cái mà đang kiểu đang sáu là kiểu đằng trước là phi rụt được á hả không đừng phi kẹo bố kẹo nói chung là phi nghiên cứu kiểu đáng cái hiện đại cũng đều á cái động đi mang cái kẹo đá kẹo vô đó bật cặp bên dưới đây mình không kẹo đá kẹo đó khi nó đẩy vô cái này mình láo tròn này nên mà để nó bay đúng rồi thì động vì đây là những kiểu gì hiện đại nhất đấy thì để mất tệ chứ ai bình thường đi thấy bình thơ rồi đó rừng thay vì có ngay gọi thạng gọi nắm như vậy phải thích động là động thích bỏ là bỏ đấy anh cô nói bỏ bố đi bố chứ cái bò luôn nhé bò lên cao tán cơm hôm nay nó vừa đi quay đi bỏ em phải cúc nữa chặt bỏ mai cúc hay cái lửa này tự lên nó vừa